Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Bữa giờ mình đã tìm hiểu về nhiều nhạc sĩ thuộc thời kỳ lãng mạn rồi. Nhưng mà Nị biết không, mình vẫn còn thiếu một nhạc sĩ cực kỳ nổi tiếng và cũng là một trong những nhạc sĩ tiêu biểu nhất trong thời kỳ này. Đó là Frédéric Chopin. Thì bài hôm nay sẽ xoay quanh một câu hỏi thôi. Vì sao mọi người yêu thích nhạc Chopin? Giờ để trả lời thì mình sẽ lướt qua cuộc đời Chopin một chút nha. Thì ông sinh ra và lớn lên ở Ba Lan và đã nổi tiếng là thần đồng từ nhỏ luôn á Nị. Năm 7 tuổi ông đã sáng tác bản nhạc đầu tiên và đó là một bản Polonaise dựa trên điệu nhảy đồng quê của quê hương ông. Có thể nói là tuổi thơ đắm chìm trong những vũ khúc dân gian đã ảnh hưởng rất nhiều đến sự nghiệp và phong cách âm nhạc của Chopin sau này. Giờ mình sẽ xem thử điệu nhảy Polonaise truyền thống ra sao trước nha Nị. Còn giờ mình sẽ thưởng thức một bản Polonaise của Chopin. Ngoài Polonaise ra thì Mazurka cũng là một vũ khúc mà Chopin rất thích và hay sáng tác dựa trên cái vũ khúc đó. Nị có thể nghe thêm trong những đường link cô để bên dưới phần mô tả nha. Năm 20 tuổi, Chopin rời Ba Lan đến Pháp và từ đó cho đến lúc mất, ông không còn cơ hội quay về quê hương nữa. Do đó lòng yêu nước và nỗi buồn nhớ quê hương lúc nào cũng dằn vặt ông, cộng thêm với chuyện tình cảm lận đận và sức khỏe yếu, nên nhạc Chopin luôn có một cái nỗi buồn man mác. Sau đây mình sẽ nghe thử một cái bản Etude rất nổi tiếng của Chopin có tên là Etude cách mạng. Thì lúc này Ba Lan đang diễn ra một cuộc chiến, thì Chopin muốn trở về nước để tham gia chiến đấu nhưng bị từ chối cho nhập ngũ vì sức khỏe của ông không đủ. Sau đó ông đã sáng tác bản nhạc này như một cách bày tỏ lòng yêu nước của mình. Rồi, cuồn cuộn, mạnh mẽ ha Nị ha. Thì điểm đặc biệt của Chopin là ông chỉ sáng tác cho piano. Chỉ piano thôi nha Nị, nhớ rõ chỗ này nha. Và Liszt, chắc là Nị còn nhớ Liszt ha Nị ha, đã gọi Chopin bằng một cụm từ mỹ miều là nhà thơ của đàn dương cầm. Thì có một câu chuyện kể lại vậy. Một lần nọ Chopin đến dự một buổi biểu diễn của Liszt. Thì trong buổi biểu diễn đó Liszt có trình diễn một tác phẩm của Chopin. Chopin nghe Liszt đàn thì không nói gì hết, chỉ hơi đăm chiêu.
Liszt thấy vậy nên sau khi đàn xong, ông đi xuống mời Chopin lên đàn lại cái bản đó. Thì việc đầu tiên Chopin làm khi lên sân khấu là gì nè biết không? Là yêu cầu tắt hết đèn với lý do đưa ra là chỉ cần ánh trăng thôi là đủ. Và sau đó Chopin vừa đàn vừa sáng tác ngẫu hứng một mạch suốt gần 1 tiếng trước toàn thể khán giả. Sau buổi diễn thì Liszt mới nói với Chopin như vậy: đúng là anh nên đàn nhạc của anh, việc để người khác đàn bản nhạc của anh chỉ làm vấy bẩn tác phẩm đó. Thì Nị thấy đó, Liszt là một người cực kỳ tài năng và cũng có chút kiêu ngạo nữa chứ không phải không đâu. Vậy mà ông lại rất quý trọng và để phục tài năng của Chopin dù phong cách của hai người hoàn toàn trái ngược. Liszt thì thường biểu diễn trong những khán phòng lớn với nhiều khán giả cuồng nhiệt vây quanh, phong cách biểu diễn cũng hoa mỹ. Còn Chopin thì chỉ thích đàn trong bóng tối với phong cách trình diễn nhẹ nhàng, không màu mè, nên cũng có nhiều người đánh giá phong cách trình diễn của ông là quá buồn tẻ. Nhưng mà Chopin vẫn mặc kệ vì ông tin là như vậy mới diễn tả được sự giản dị và thuần khiết của âm nhạc. Thì Nị cũng biết đó, piano là một nhạc cụ to lớn, nhìn thôi đã thấy rồi đúng không Nị? Một cây piano như vậy nặng hàng trăm ký, có tận 88 phím đàn, lực căng dây lên đến 52 tấn. Mỗi khi mình chạm tay vào phím đàn là Nị biết không, phải truyền dẫn qua 25 bộ phận mới phát ra được âm thanh đó. Một nhạc cụ to lớn, kềnh càng như vậy thì làm sao có thể phát ra được những âm thanh trong trẻo và tinh tế đến vậy? Đối với nhạc Chopin thì sự tinh tế và tình cảm trong những tác phẩm của ông luôn đòi hỏi người trình diễn phải vừa có kỹ thuật thượng thừa mà đồng thời còn phải có cảm xúc dạt dào nữa. Bản thân Chopin ngoài việc ông thường thử nghiệm nhiều cái cách bấm phím đàn mới, ông cũng thường sử dụng pedal. Pedal là bàn đạp này dưới chân để diễn tả nhiều sắc độ âm nhạc với độ ngân khác nhau. Ai tập đàn thì sẽ biết là mỗi khi mình đạp pedal thì nốt nhạc nó sẽ ngân to hơn, lâu hơn. Nhưng vấn đề là nếu tất cả các nốt đều ngân quá lâu thì âm thanh nó sẽ bị nhòe. Tức là nốt này chưa dứt tiếng thì nốt khác đã vang lên. Do đó việc sử dụng pedal khi đàn nhạc Chopin yêu cầu độ chính xác rất cao. Nhấn lúc nào, thả lúc nào để âm thanh vừa có độ ngân vừa giữ được sự trong trẻo như pha lê. Nhiều khi chỉ cần đạp pedal lố một chút thôi là bản nhạc nó cũng trở nên khó nghe. Ngoài pedal ra thì còn một kỹ thuật nữa rất quan trọng, đó là kỹ thuật tempo rubato. Thì rubato trong tiếng Ý nghĩa là đánh cắp, nghĩa là đoạn nhạc đó cho phép người trình diễn chơi với nhịp tự do, không có cần theo nhịp của toàn cái bài đó nữa. Nhưng mà sau đó vẫn phải trở về lại với nhịp ban đầu chứ không có đi lạc luôn đâu nha. Thì để làm được vậy thì tay trái phải giữ nhịp thật chắc, còn tay phải thì đàn theo nhịp tự do. Rất là khó Nị, cái đó giống như tay trái vẽ hình vuông còn tay phải vẽ hình tròn vậy đó. Nên nhạc của Chopin nhiều khi thuộc lòng nhưng chơi vẫn không hay được do chưa biết cách rubato đúng. Phải làm sao để giai điệu nó khi ngập ngừng khi lướt như gió nhưng vẫn không phá hỏng quy luật về nhịp điệu. Thì với nhạc Chopin nha, một điều đặc biệt là chỉ cần rubato sai thôi thì sẽ khiến âm nhạc trở nên biến dạng, vụng về. Giờ để minh họa, cô sẽ cho Nị nghe một đoạn nhạc của Chopin được trình diễn bởi AI, trí tuệ nhân tạo đó Nị. Nghe thử nha.
Và tiếp theo đây là bản này luôn, nhưng với sự trình diễn của Arthur Rubinstein, một nghệ sĩ piano huyền thoại. Rubinstein là một người Mỹ gốc Ba Lan, cùng quê với Chopin và cũng xa quê hương. Có thể đó là lý do vì sao ông luôn được xem là một trong những nghệ sĩ trình diễn nhạc Chopin hay nhất. Giờ mình nghe thử nha. Khác biệt đúng không nhỉ? Thì có một bộ phim từng tranh giải Oscar tên là The Pianist. Nội dung phim nói về cuộc đời của một nghệ sĩ dương cầm người Ba Lan dưới sự khốc liệt của chiến tranh và chế độ Đức Quốc xã. Đa số những bản nhạc trong phim đó đều là nhạc Chopin đó nị. Trong đó có một cảnh rất đắt giá. Lúc này ông sĩ quan Đức Quốc xã phát hiện ra người nghệ sĩ dương cầm đang trốn trong căn nhà rách nát. Thì theo lẽ thường những người Ba Lan đều sẽ bị bắt hoặc giết chết. Nhưng người sĩ quan này đã yêu cầu người nghệ sĩ đàn một bản nhạc cho ông ta nghe. Và sau đó ông ta quyết định tiếp tục để anh ẩn nấp ở đó và còn mang thức ăn cho anh nữa. Chị thấy không? Cái khoảnh khắc tiếng đàn vang lên, âm nhạc đã thực sự xóa nhòa ranh giới về chính trị. Nó vượt không gian, thời gian, ngôn ngữ và văn hóa luôn. Đây là nơi an nghỉ của Chopin ở nghĩa trang Père Lachaise tại Paris này nị. Ở đây nị biết không, chưa bao giờ vắng bóng hoa tươi, kể cả trong những ngày đông khắc nghiệt. Thì trong những bó hoa này cô không biết có bao nhiêu là từ những người theo nghề nhạc. Nhưng mà cô biết chắc là có rất nhiều bó hoa từ những người thuộc nhiều ngành nghề khác nhau ngoài âm nhạc, với nhiều quốc tịch và độ tuổi khác nhau nữa. Tất cả đều có một điểm chung là tình yêu dành cho âm nhạc của Chopin, mà trong đó mình thấy được tình yêu thương và những cảm xúc mà không ngôn từ nào có thể diễn tả được. Nị có thể nghe thêm nhiều tác phẩm khác của Chopin trong đường link cô để bên dưới phần mô tả nha Nị. Hẹn gặp Nị vào những bài sau. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.